Cứu với, mẹ ơi, đến cứu con nhanh lên. Máy xúc nhỏ và cá sấu lớn. Nhanh lên, hãy nhanh chóng lật máy xúc thôi nào, đi thôi. Này. Buông bỏ nhanh chóng. Này. Máy xúc cuối cùng cũng xuất hiện. Bạn ổn chứ? Ôi đau quá. Cha, tại sao cái xẻng của tôi lại biến mất? Mẹ ơi, xẻng của con vẫn còn ở trong miệng anh ấy. Cá sấu lớn, mau nhổ xẻng ra đi. Tôi sẽ gọi xe cảnh sát. Xe cảnh sát đang tới. Chuyện gì đã xảy ra thế? Xe cảnh sát, cá sấu cắn đứt xẻng của máy xúc. Rất tiếc, tại sao một con cá sấu lại xuất hiện? Lớn, mau nhổ xẻng của máy xúc ra đi. Rất tiếc, tại sao bạn không phản hồi? Cá sấu lớn hãy nhanh tay nhổ xẻng của máy xúc ra. Que phô mai. Tôi muốn que phô mai. Mang nó lên. Máy xúc đã sẵn sàng cho bạn. Xe cảnh sát thật tuyệt vời. Xe cứu thương đang tới, xe cứu thương đang tới. Xẻng của máy xúc xe cứu thương bị gãy. Giúp anh ta giả vờ. Máy xúc xẻng đây rồi. Máy xúc ở đây để nhặt nó lên cho bạn. Được rồi, cảm ơn vì xe cảnh sát và xe cứu thương. Không có gì, nếu bạn nhìn thấy một con cá sấu lớn trong tương lai, con cá sấu lớn đưa bạn trở lại sở thú.